Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 4 phần 7, sau khi Lập Nhi Hại sinh hải tử thứ hai, cả gia đình đã có một cuộc sống êm đềm và hạnh phúc bên nhau. Tiếp theo, sang tập 5, cảnh tượng lúc này đã bắt đầu ở tại Thiên Tôn Sơn. Trong một sơn cốc, lúc này Khương Lan cùng Dịch Phong và Tảo Thu Lâm đang cùng nhau bàn bạc. Nhân lúc chờ đợi linh ấn xuất thế, Dịch Phong liền hỏi Khương Lan về huyết hải nữ vương vừa mới xuất hiện ở tại Thiên Tôn Sơn. Đáp lại, Lan Thúc cũng nói cho Dịch Phong biết vị nữ nhân kia rất giống với một cố nhân của mình, đó chính là Tiếp Vân. Nghe xong, mọi người liền gật đầu. Tiếp theo, ba người liền tính toán chuyện sẽ cùng nhau đảm bảo, lấy cả ba liên thủ cũng là một thế lực không nhỏ. Bởi vậy, sau một hồi bàn bạc, tất cả quyết định sẽ cùng nhau đảm bảo. Cứ thế, ba người chờ đợi, ánh mắt hướng về phía xa. Và rồi rốt cuộc, Thiên Tôn Sơn cũng phát sinh dị động, màu đỏ lại một lần nữa lan tràn, món bảo vật thứ hai xuất thế. Nhìn nó, huyết hải nữ vương hai mắt cũng liền sáng lên, không chút chậm trễ, bà ta cùng tất cả thần vương đồng thời động thân. Ngay sau đó, mọi người đồng loạt đuổi theo bảo vật, hòng đoạt lấy nó. Tuy nhiên, bảo vật lần này lại chui sâu xuống lòng đất. Bởi vậy, mấy vị thần vương phải dùng hết mọi thủ đoạn để đoạt lấy nó. Và rồi, sau một hồi, rốt cuộc Lan Thúc cũng đoạt được bảo vật. Không chậm trễ, ông liền cùng đồng đội bỏ chạy trước sự truy đuổi của kẻ địch. Cứ thế, một cuộc tranh đoạt quyết liệt diễn ra. Lúc này, lấy thực lực của Lan Thúc, ông rất nhanh đã đập cho vài tên khác, thân hình phải bay ngược về phía sau. Có thể nói, đây mới là bản lĩnh thật sự của team Lan Thúc, sự phối hợp là vô cùng ăn ý, khiến đám truy đuổi cũng không thể tiếp cận. Thế nhưng, đám người kia là rất đông, sau một hồi, Lan Thúc đã bị đám người Khương Phạm chặn đầu, võ mồm vài câu, hai huynh đệ lập tức giao chiến. Đáng tiếc, chỉ vừa mới tung ra một đòn toàn lực đầu tiên, cái lão Khương Phạm đã lập tức bị Lan Thúc đánh bay xuống mặt đất. Đến đây, Khương Phạm mới nhận ra thực lực của mình thua xa nhị đệ. Tuy nhiên, vì khao khát bảo vật, hắn lại một lần nữa lao theo truy đuổi. Còn Lan Thúc, với tốc độ vượt trội của mình, ông nhanh chóng vượt qua hết mọi cản trở và cùng đồng đội của mình hướng về phía cửa ra. Thế nhưng, ở cửa ra lúc này, huyết hải nữ vương cùng rất nhiều vị thần vương khác đã chặn đầu, bởi vậy mà ba người Lan Thúc phải lập tức dừng lại. Đến đây, bị dồn đến đường cùng, Lan Thúc đã phát huy ra thực lực thật sự, một màn giao chiến vô cùng quyết liệt cũng liền diễn ra. Chẳng mấy chốc, nơi đây đã xuất hiện những trận va chạm ầm ầm, kinh khí không ngừng khuếch tán ra xung quanh. Có thể nói, thần vương giao chiến, một trận rung động kinh thiên động địa cũng ầm ầm nổ vang khắp đất trời. Cứ thế, cả ba người Lan Thúc phối hợp cực kỳ ăn ý và áp chế lại địch nhân. Cuối cùng, cả ba tiến vào được thông đạo và liền biến mất. Tuy nhiên, ở bên ngoài lối ra thì Tu La Thần Vương La Phàm, kẻ mạnh nhất, lại đã chờ sẵn ở đó. Vừa thấy ba người Lan Thúc ra ngoài, hắn lập tức chặn đầu. Sau đó, thời gian tĩnh chỉ được hắn thi triển trong chớp mắt, khiến ba người Lan Thúc không thể cử động trong giây lát. Đến đây, La Phàm lạnh lùng cầm đao trong tay tiến về phía ba người. Thế nhưng, đúng vào lúc Tu La Thần Vương chuẩn bị chạm tới ba người, thì bất ngờ thân hình cả ba lại đột nhiên biến mất chỉ trong một cái chớp mắt. Đến đây, La Phàm cảm thấy vô cùng sợ hãi. Một lát sau hắn mới nhận ra kẻ vừa cứu người chính là Tần Vũ, thì không khỏi nở một nụ cười trào phúng. Còn ở tại phủ đệ, ngay khi thân hình hiện ra, ba người Lan Thúc liền nói lời cảm ơn với Tần Vũ. Sau đó, dưới sự sắp xếp của nam chính, cả ba đã liền đi vào không gian do Tần Vũ tạo ra để nghiên cứu món pháp bảo mà họ vừa đoạt được. Cuối cùng, an bài hết tất cả mọi thứ, Tần Vũ liền sai người đóng cửa Mê Vụ Thành không cho ai tiến vào. Cùng lúc đó ở tại Thiên Tôn Sơn, sau khi đại chiến vừa kết thúc, chỉ thấy 8 đại thánh hoàng tất cả đều bị trọng thương. Đến đây, bọn họ liền cùng nhau võ mồm qua lại. Thế nhưng, đến khi Tu La Thần Vương nhắc đến việc Tần Vũ cứu Khương Lan đi thì tất cả đều yên lặng. Nhất là đám người Lôi Phạt Thành, mối thù lúc trước cộng với sự việc hôm nay lại càng khiến bọn họ thêm tức giận. Ngay lập tức, bọn họ liền bày mưu dụ đám thần vương xung quanh đến Mê Vụ Thành của Tần Vũ tấn công đoạt lại bảo vật. Đứng từ xa quan sát, thấy đám người Lôi Phạt Thành bày mưu, Tần Vũ chỉ cười nhẹ. Anh ấy quyết định bây giờ sẽ xuất hiện chơi với đám người kia. Bởi vậy mà thân hình nhoáng lên, nháy mắt sau đã thấy Tần Vũ đứng trước mặt toàn bộ đám thần vương, khiến bọn họ lập tức chú ý tới anh ấy. Đến đây, mấy tên kia liền nói Tần Vũ giao ra Lan Thúc để bọn chúng đoạt lại bảo vật. Đáng tiếc, Tần Vũ sao có thể đồng ý cơ chứ? Chính vì điều này, một cuộc võ mồm giữa hai bên đã liền diễn ra. Sau một hồi đấu khẩu, Tần Vũ rốt cuộc cũng hành động. Chớp mắt, chỉ thấy anh ấy dùng ra không gian đông kết, khiến toàn bộ mọi người ở đây không thể di chuyển. Sau đó, cây thương trong tay xuất ra, anh ấy liền đi về phía một tên người của Lôi Phạt Thành và ra tay dứt khoát, một thương liền tiễn tên kia về trời. Thấy thế, tất cả cũng phải sợ hãi. Tuy nhiên, cái lão già Khương Phạm đã sai, nhưng rất ngoan cố, lão liền hướng về phía Tần Vũ mà dọa nạt. Đáng tiếc, vị cha vợ này Tần Vũ không để vào mắt, một cuộc võ mồm giữa hai bên lại một lần nữa diễn ra vô cùng gay gắt. Tiếp theo, liệu rằng Tần Vũ sẽ làm gì để Lan Thúc không gặp nguy hiểm? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!